Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ đến các bạn một cái món bánh với thanh long nè, nướng, thơm phức luôn. Ngoài thì giòn giòn nhẹ nhẹ, bên trong thì bông xốp mềm, chỉ với cái chảo chống dính, không có cần lò nướng. Đơn giản, không ủ men gì hết á. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện cái ổ bánh ngon cho cả nhà cùng thưởng thức luôn nha. Trước hết là mình có các nguyên liệu nè, 300g bột mì đa dụng, 150g đường, thêm một cái trái thanh long, phải là ruột đỏ nó mới ngon ha. Thêm chút xíu muối vani, một muỗng cà phê vung baking powder, nửa muỗng cà phê baking soda cùng với 2 cái trứng gà và 250ml sữa tươi. Baking soda thì mình dùng hiệu này, sữa tươi và bột, tất cả các bạn cũng có thể dùng loại khác. Rồi bây giờ sẽ gọt cái trái thanh long này ra. Thanh long ruột đỏ, đỏ ao luôn á, làm vô cái bánh á, cái màu sắc nó cực kỳ hấp dẫn. Cho hết 300g bột mì vào trong thau. Thanh long này mình chỉ dùng nửa trái thôi nha, tại vì cái trái này nó cũng lớn đó, làm nhiều quá chút xíu cái màu ra đậm dữ lắm, mà nước nó cũng hơi dư. Nên dùng nửa trái thôi, các bạn sẽ bóp đều ra cùng với bột để cho nó hòa quyện với bột. Cái màu thanh long này các bạn làm rau câu cũng đẹp, mà mình làm bánh hấp cũng ngon luôn, bánh nướng cũng ngon. Thấy cái màu sắc cực kỳ hấp dẫn luôn á. Thay vì mình làm lá cẩm, nhưng mà mình làm cái thanh long này đi, nó vừa có trái cây mà vừa có màu sắc đẹp. Bóp xong thì mình thấy phần bột nó tơi rời ra cùng với thanh long, vậy là được rồi nè. Quay qua bên đây thì mình đập 2 cái trứng gà, 2 cái trứng lớn nha, cho cái bột của mình nó ngon. Nếu mà trứng gà thường á, loại nhỏ thì dùng 3 cái. Rồi sẽ khuấy đều lên cho nó tan ra trước một cái ha. Có trứng nhưng mà mình không có cần phải đánh bông gì hết á. Cứ cho hết vào trong cái thau bột luôn. Rồi các bạn sẽ thêm vào 250ml sữa tươi. Cũng cho hết vào một lần. Trộn đều tất cả lên. Phần bánh này á, thì đừng có làm lỏng quá, bột nó sẽ hơi đặc đặc á, thì bánh của mình nó mới dễ nở, nó sẽ xốp hơn. Thêm vào đường luôn, 150g đường, nếu các bạn thích ít ngọt á, thì giảm đường lại, còn thích ngọt vừa vừa giống như mình thì dùng luôn 150g. Thì cái bánh này nó cũng sẽ có độ ngọt vừa ăn, không có quá ngọt nhiều đâu. Cứ bóp ra cho nó đều để đường nó tan. Cho nó tan xong thì mình sẽ thêm muối và vani vô sau cùng ha. Cuối cùng nữa là một muỗng cà phê dung, 5g baking powder và 2g baking soda. Cái phần bột nở baking soda các bạn không có cho nhiều nha, cho nhiều quá là nó sẽ bị hăng nồng. Còn bột nở thì mình cho nhiều được. Mình cứ khuấy đều lên, cho bột nở vô sau, vậy á thì bánh của mình nó sẽ nở nhiều, nó ngon, nó không có bị sủi bọt nhiều quá. Cứ khuấy đều, mình thấy bột lúc này nó sẽ đặc đặc sệt sệt vậy nè, là nó vừa đó. Hôm nay mình sẽ dùng cái quánh chống dính này. Cái quánh này á tiện lợi, nó có độ dày nhiều, nó không có dễ bị khét, mà nó có cái lớp chống dính ở bên trong nữa luôn. Các bạn có thể bấm rau trái mua ủng hộ mình ha. Thêm vào một ít bơ thực vật để quét xung quanh cái chảo. Bắt lên trên bếp làm nóng cái chảo. Rồi bây giờ mình sẽ góc bột vô. Cái lượng bánh này là mình chia ra được 2 lần á. Với cái chảo này nó cũng nhỏ, cho nên là mình chia ra làm 2 ổ bánh. Còn mà các bạn thích cái chảo lớn hơn á, thì mình làm một ổ luôn cũng được. Đậy nắp lại, nhớ để lửa thiệt là nhỏ ha. Rồi cái mình xoay cái chảo vòng vòng á, cho bánh nó chín đều. Bánh mình nướng hồi nãy giờ mình thấy bắt đầu cái lớp mặt nó khô lại rồi nè. Mình sẽ kiểm tra thử ha. Nhưng mà ở giữa nó còn một nước. Xung quanh nó thì nó khô rồi. Bánh xốp ngon quá chừng luôn. Mình sẽ kiểm tra bên dưới nha. Tại vì cái ổ bánh mình làm cũng hơi dày nè. Nếu mà các bạn không kiểm tra là nó dễ bị khét ở bên dưới lắm á.
ở bên dưới xung quanh nó vàng đều luôn, nhưng mà nó có thanh long á, cho nên là các bạn không có sợ nó bị khét đâu nha. Cái màu nó sẽ hơi đậm hơn chút xíu chứ không phải là nó khét đâu. Cái thanh long mà mình nướng lên nên cái màu nó đậm vậy đó. Nướng thêm một mặt ở trên. Vậy là đã có được một ổ bánh ra lò rồi nè. Hai mặt vàng đều thơm phức luôn. Bánh phải nướng hơi vàng vàng chút nó mới ngon nha. Rồi mình sẽ cho tiếp cái ổ bánh thứ hai vô cho hết bột luôn. Cũng đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ, nướng chín đều. Ổ bánh thứ hai này á, bột nó hơi ít hơn hồi nãy chút xíu, cho nên nó là lúc này bột nó khô luôn rồi. Ở dưới nó cũng vàng đều rồi đó. Các bạn sẽ úp nó lại nha. Mình trở thêm một mặt nữa, mình nướng hai mặt bánh nó mới vàng ngon. Còn nếu mà nướng lò, các bạn dùng cái khuôn 18 thì mình sẽ nướng 180 độ trong vòng nửa tiếng, lửa trên dưới. Hai cái bánh đã sẵn sàng rồi, thơm phức luôn, vàng quá trời hấp dẫn. Mình sẽ cho tiếp nó ra luôn ha. Cái bánh thứ hai này á, mình thấy nướng nó đẹp hơn cái đầu tiên chút xíu, là do cái chảo thứ hai lửa nó đều hơn. Ngon quá chừng các bạn ha, giống y như cái ổ bánh bông lan vậy đó. Mình làm theo kiểu này là nó ra cái bánh bông lan nhưng mà không có cần phải đánh trứng, chỉ với bột nở siêu cuốn luôn, kết hợp thêm cái thanh long ruột đỏ nữa. Cái màu sắc bánh là hấp dẫn á, nó hòa quyện vào cái hạt thanh long nó đen đen ở bên trong á, các bạn nhìn nó hấp dẫn lắm, nó giống như là cái mè đen rải rác ở bên trong phần bột vậy đó. Thanh long đỏ nó cũng còn hơi hơi chút chút ửng ửng ở bên trong nè. Ổ bánh siêu mềm siêu xốp, cầm lên nó nhẹ tê nè, mà thơm lắm, không hề bị tanh mùi trứng đâu. Mình đã khử ở trong đây á, là một ống vani rồi, còn thêm bơ khi mà nướng nữa. Đây, bánh siêu xốp luôn. Công thức này nếu mà các bạn không thích nướng thì mình cho vào cái khuôn nhỏ nhỏ mình hấp lên cũng ngon luôn nha. Nhớ là phải quét bơ nó mới ngon. Cầm lên là mình thấy nó mềm lắm. Bánh này các bạn ăn 2-3 ngày cũng ngon, nó không cứng gì đâu. Mềm thơm và ngọt đậm đà, không bị quá gắt mà cũng không quá nhạt. Ăn cái bánh đó mà nó xốp xốp mềm mềm vậy nó mới ngon, chứ các bạn bẻ ra mà cái bánh nó chay ngắt á, là do bột nở nó không có hoạt động á, nên bánh không thành công. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh mình nha, vui lòng đăng ký ủng hộ mình và bấm vào góc trái video á, xem sản phẩm lựa chọn mua ủng hộ mình với ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.